Xin chào các bạn, mình là Thành. Mình đang công tác tại công ty Truy Việt Nam. Hiện tại mình đang quản lý dự án trực tiếp ở dưới khu nghiệp ở phần 3. Hiện tại thì mình đang trực tiếp quản lý ở dưới công trường. Ở dưới công trường thì gặp rất nhiều vấn đề về các vấn đề hầu như mắc phải là vấn đề quy chuẩn. Ví dụ như là chôn đường ống ngầm, mình phải san lấp như thế nào cho đạt tiêu chuẩn, quy chuẩn. Thì nhiều cuốn sách này mình đã giải quyết được nhiều vấn đề ở công trường và giải quyết được tất cả các vấn đề từ to đến lớn. Đối với các bạn kỹ sư mới ra trường ấy, thì các ký hiệu nó là một cái vấn đề rất là quan trọng, tại vì trong bản vẽ có rất nhiều ký hiệu mà không phải công trình nào cũng giống công trình nào. Thì quyển sách này thì cũng ghi tất cả các ký hiệu cơ bản của hệ thống cấp thoát nước lên đây. Chúng ta có thể nắm bắt được cái ký hiệu đấy mà chúng ta không phải mất thời gian search trên Google có các ký hiệu về các kiểu chữ chẳng hạn, và các ký hiệu của hình thì cũng có. Để các bạn tham khảo vào đây, trong đây cũng có cái mã QR để các bạn tham khảo, nó có hiện ra tất cả các ký hiệu. Qua đấy mình thấy cuốn sách này rất có giá trị và hữu ích cho các anh em kỹ sư ở trên công trường, rất tiện lợi. Và đặc biệt ở trong phần cuối cuốn sách này có phần quà tặng 1 và quà tặng 2, 4 GB catalog của các trang thiết bị cho kỹ sư điện. Quà tặng 2 là chọn bộ bản vẽ tham khảo của một chung cư. Thì mình xin giới thiệu qua về cuốn sách là như thế, để các bạn nắm bắt được thông tin về cuốn sách, có thể tìm kiếm trên mạng, là thông qua mình có thể giới thiệu cho các bạn để tìm kiếm mua cuốn sách này đúng với giá trị thực của nó. Xin cảm ơn các bạn.